Hôm nay mình sẽ nói chủ đề Pep thừa nhận Man City thắng may. Huấn luyện viên Pep tuyên bố Man City đã thật may mắn khi rời sân City Ground với 3 điểm. Đồng thời ông cũng chỉ trích tình trạng sân của Nottingham Forest là không đủ tốt. Man City đã khá chật vật để giành chiến thắng 2-0 trước Forest. Họ được hưởng lợi từ một số pha dứt điểm kém cỏi của tiền đạo Chris Wood cũng như hậu vệ Mourinho hay phía đội chủ nhà, và Pep cho rằng Nottingham phải trả giá do tình trạng sân xấu của họ. Pep nói với BBC Match of Day trong một số thời điểm nhất định, chúng tôi đã gặp khó khăn. Hôm nay chúng tôi thật may mắn khi mặt sân ở trong điều kiện không tốt nên các chân sút của họ dứt điểm quá kém. Thuyền trưởng của Man City nói thêm, nếu mặt sân tốt hơn với các cầu thủ nhanh nhẹn của Forest thì điều đó sẽ rất nguy hiểm của chúng tôi. Chắc chắn là như thế rồi. Pep cũng thừa nhận rằng đội bóng của ông không có trận đấu tốt trước Forest. Ông nói thực sự khó khăn. Mùa trước chúng tôi tốt hơn nhiều so với hôm nay. 30 phút cuối cùng chúng tôi đã gặp khó khăn trước họ. Rất may là chúng tôi vẫn bảo đảm được chiến thắng. Pep trước đó đã chỉ trích Real Madrid về tình trạng sân Santiago Bernabeu sau trận lượt đi tứ kết Champions League, và bây giờ ông không hài lòng với mặt sân của Nottingham. Huấn luyện viên người Tây Ban Nha thừa nhận đội bóng của ông cần phải nâng cao hiệu suất trong 4 trận cuối cùng của mùa giải nếu muốn đuổi kịp đội dẫn đầu Premier League là Arsenal và giành danh hiệu lần thứ 4 liên tiếp. Hôm nay thật nguy hiểm, Pep nói. Nếu bạn có một màn trình diễn ấn tượng, có nghĩa là bạn đang là chính mình. Bạn sẽ tiến gần hơn đến chiến thắng trong các trận đấu. Nhưng hôm nay chúng tôi không được như vậy. Man City cần phải thi đấu tốt hơn trong 4 trận cuối nếu muốn vượt mặt Arsenal. Pep nói với BBC Match of the Day, trong một số thời điểm quyết định, chúng tôi đã gặp khó khăn. Hôm nay chúng tôi thật may mắn khi mặt sân ở trong điều kiện không quá tốt nên các chân sút của họ dứt điểm quá kém. Thuyền trưởng Man City nói thêm, nếu mặt sân tốt hơn với các cầu thủ nhanh nhẹn của Forest thì điều đó sẽ rất nguy hiểm với chúng tôi. Chắc chắn là như thế rồi. Pep cũng thừa nhận rằng đội bóng của ông đã không có một trận đấu tốt trước Forest. Ông nói thực sự khó khăn. Mùa trước chúng tôi chưa tốt hơn rất nhiều so với hôm nay. 30 phút cuối cùng chúng tôi đã gặp khó khăn trước họ. Rất may là chúng tôi vẫn bảo toàn được chiến thắng. Pep trước đó đã chỉ trích Real Madrid về tình trạng sân Santiago Bernabeu sau trận lượt đi tứ kết Champions League, và bây giờ ông lại không hài lòng với mặt sân của Nottingham. Huấn luyện viên người Tây Ban Nha thừa nhận đội bóng của ông sẽ cần phải nâng cao hiệu suất trong 4 trận cuối cùng của mùa giải nếu muốn đuổi kịp đội dẫn đầu Premier League.